Xin chào tất cả các bạn và các em học sinh đang đến với kênh YouTube Dạy học Thành Nhân. Rất vui được gặp lại tất cả các bạn và các em học sinh. Cảm ơn các bạn và các em luôn theo dõi, ủng hộ và đồng hành cùng kênh YouTube Thành Nhân. Các em học sinh thân mến, các em học sinh lớp 12 thân mến, hôm nay chúng ta sẽ học tiếp phần sách toán giải tích lớp 12, bài số 2, đó là cực trị của hàm số. Thì trước khi học, từ nay về sau, trước khi học một bài học nào đó, thầy sẽ ôn lại các kiến thức cho các em. Thì trong lớp 12 này là cái lớp cũng rất là quan trọng đó các em. Chúng ta chuẩn bị bước vào kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông quốc gia, kỳ thi vào đại học. Thì các kiến thức trong sách toán lớp 12 chúng ta cần nắm về đại số, như là khảo sát hàm số, cực trị, giá trị lớn nhất, giá trị nhỏ nhất, hàm số đồng biến, nghịch biến. Và các hàm số mình phải nắm là hàm số về đa thức, hàm số về logarit, hàm số về lượng giác, hàm số mũ, hàm số về căn thức, hàm số phân thức. Nói chung khi vào chương trình thầy sẽ đi cụ thể từng vấn đề. Rồi chúng ta sẽ học về gì nữa? Về số phức, về hình học không gian, về hình học giải tích. Đó là những kiến thức mà chúng ta cần nắm chắc để chúng ta chuẩn bị cho một kỳ thi sắp tới. Thì không nói dài dòng nữa, thì thầy trong cái bài học cực trị này thầy sẽ ôn lại như thế này. Mình đang học về hàm số đồng biến, nghịch biến. Thì hàm số đồng biến là hàm số tăng khi y phẩy nó lớn hơn không. Hàm số nghịch biến là hàm số mà khi nó giảm khi y phẩy nó nhỏ hơn không. Bây giờ mình mới đặt ra cái dấu hỏi là tại sao hàm số đồng biến, hàm số có y phẩy dương thì nó lại tăng, mà hàm số y phẩy âm thì nó lại giảm. Thì y phẩy là cái gì? Y phẩy là mình đã học hồi lớp 11 rồi. Mình có phương trình tiếp tuyến là y sẽ bằng f phẩy x0 nhân x trừ x0 cộng cho y0. Như vậy y phẩy chính là hệ số góc của đường thẳng. Mà hệ số góc của đường thẳng dương thì hàm số nó phải đi lên. Hệ số góc của đường thẳng là âm thì hàm số nó đi xuống. Đó là về hàm số đồng biến, nghịch biến. Còn giá trị hàm số cực trị. Cực trị của hàm số là gì? Cực trị của hàm số là khi hàm số đi lên hết mức nó đi xuống. Thì đây là người ta gọi là cực đại. Và hàm số khi đi xuống hết mức và bắt đầu đi lên thì người ta gọi cái giá trị đó là cực tiểu. Thì nói chung hàm số cực đại, hàm số cực tiểu thì người ta gọi đó là hàm số đạt cực trị. Và ta có một cái cách là như thế nào? Muốn tìm hàm số cực trị thì ta có các bước như sau. Thì ta phải tìm tập xác định của nó. Tập xác định để gì? Để nó gián đoạn chỗ nào, nó có liên tục hay là không, để ta đưa các giá trị x lên trên cái bảng viết tiền. Tìm. Và bước thứ hai chúng ta sẽ tìm đạo hàm. Đạo hàm tức là y phẩy. Khi tìm được đạo hàm rồi thì chúng ta sẽ lập bảng xét dấu. Như vậy cái bảng xét dấu này là chúng ta phải ôn lại cái lớp 10 cho thật là tốt. Khi lập bảng xét dấu rồi thì ta biết hàm số tăng, hàm số giảm, thì ta biết được là nó cực đại hay cực tiểu, và từ đó ta sẽ tìm ra được cái giá trị cực trị của nó. Như vậy cái bài học cực trị là như thế thôi. Và bài sau nữa là chúng ta sẽ học về giá trị lớn nhất và giá trị nhỏ nhất. Giá trị lớn nhất và giá trị nhỏ nhất thì nó là hơi khác với giá trị cực đại với giá trị cực tiểu một chút. Mình cứ tưởng là nó cực đại là nó lớn nhất, nhưng mà nó không phải. Nó cực đại trong một cái khoảng nào thôi chứ không phải là lớn nhất. Cho nên khi đó thầy sẽ chỉ cho rõ cho các em. Và bây giờ ta đi vào bằng bài tập của phần bài số 2 là bài tìm giá trị cực trị. Nhưng mà ta đi bài số 1. Áp dụng quy tắc 1. Hãy tìm các giá trị cực trị của hàm số sau. Câu số A, y là bằng. Câu 1A, y là bằng 2x mũ 3 cộng 3x bình trừ 36x trừ 10. Như vậy cái hàm này mình thấy tập xác định nó thì như thế nào? Tập xác định là vì là hàm đó là hàm đa thức, cho nên tập xác định là D là bằng R. Rồi bước thứ hai là mình tìm đạo hàm. Đạo hàm y phách.
Y phẩy này là mình cũng học với lớp 11 rồi, mình phải hiểu. X mũ 3 mà đạo hàm là 3x bình. 3 nhân 2 là 6, 6x bình. X bình mà đạo hàm là ra 2x. 2 nhân 3 là cũng 6x. 36 x đạo hàm là ra trừ 36, vì x đạo hàm bằng 1, trừ 10 đạo hàm là bằng 0. Như vậy mình rút số 6 ra sẽ là x bình cộng x trừ cho 6. Thì cái này mình bấm máy tính các em. Y phẩy bằng 0. Thì tức là x bình cộng x trừ 6 bằng 0. X bình trừ x cộng 6 bằng 0 thì x nó sẽ bằng 2 và trừ 3 đó em. 2 và trừ 3. Rồi, một bước tiếp theo nữa. Còn một cái bước tiếp tìm giới hạn nữa các em, nhưng mà bước này mình có thể bỏ qua, mình tính trực tiếp trên bảng biến thiên luôn. Như vậy bảng biến thiên. Bảng biến thiên. Rồi, như vậy ta đó có đây là giá trị x. X nó đi từ đâu? D bằng R, cho nên x đi từ trừ vô cùng cho đến cộng vô cùng. Và khi a phẩy bằng 0 thì x bằng trừ 3 và x bằng 2. Trừ 3 nhỏ 2 tôi viết trừ 3 trước. Khi x bằng 2 và trừ 3 thì y phẩy bằng 0. Như vậy y phẩy đây bằng 0. Đến đây ta sẽ xét dấu. Ta xét dấu như thế nào? Ta thấy cái a của thằng x y phẩy này là nó dương, thì bên này nó sẽ dương các em. Dương. Và đây là nghiệm đơn. Ở đây nó có 2 nghiệm đơn nha, nó không có nghiệm kép nha. Thì nó qua cái nghiệm nó sẽ đảo dấu. Và đây nó sẽ đảo dấu. Đó. Như vậy y phẩy lớn hơn 0 thì y nó sẽ như thế nào? Y nó phải tăng lên, giảm xuống và tăng lên. Như vậy khi x mà bằng vô cùng là mình tính giới hạn là mình tính ở chỗ đây. Mũ 3 mà vô cùng lên thì nó vẫn là vô cùng, cộng vô cùng. Mình thấy tăng lên là tăng lên, chắc là tăng lên cộng vô cùng rồi, chứ không phải tăng lên giảm lên trừ vô cùng. Dưới đây là trừ vô cùng nè. Bởi vì trừ vô cùng mà mũ 3 lên thì nó ra trừ vô cùng. Đó. Như vậy chính là mình đang đi tìm lim của nó đây. Rồi. Như vậy mình sẽ biết cái giá trị chỗ này là bao nhiêu. Thì các em muốn tính chỗ đó là các em tính như thế này. Em lấy máy tính nè, bấm nè. Bấm gì? 2 nè, alpha x nè, mũ nè, 3 nè. Đó. Rồi trừ, rồi cộng 3x bình, cộng 3 nè, alpha x bình nè. Rồi trừ 36 alpha x nè. Rồi trừ 10 nè. Rồi mình bấm chữ khô này. Chữ khô này. Khô tại cái giá trị trừ 3 này. Trừ 3. Như vậy nó sẽ ra là 71. Như vậy là cái giá trị chỗ này là giá trị 71. Rồi mình lại khô tiếp. Khô đây là giá trị 2. Cho nên mình khô 2 thì mình sẽ ra trừ 54. Trừ 54. Đó. Rồi như vậy đến đây mình chỉ kết luận thôi. Người ta nói gì? Người ta biểu là tìm các điểm cực trị của hàm số. Nếu người ta nói hàm số cực trị tại đâu á, thì mình nói hàm số đạt cực trị tại x bằng trừ 3 và x bằng 2. Nhưng mà bên đây người ta nói là tìm các điểm cực trị của hàm số. Như vậy mình sẽ kết luận hàm số đạt cực đại, tại đây nó lên đi xuống này, tại x bằng âm 3 và y cực đại là bằng 71. Hàm số đạt cực tiểu tại x bằng 2 và y cực tiểu là bằng âm 54. Như vậy bài học cái bài toán 1A đến đây là hết rồi các em, là xong. Ta sang bài B. 4B y bằng x của 4 cộng 2x bình trừ cho 3. Như vậy mình có tập xác định là bằng gì? Đây là hàm đa thức thì nó đâu có bị gián đoạn chỗ nào đâu, nên D là bằng R. Rồi y phẩy sẽ bằng 4x mũ 3
Chỗ này đạo hàm là 2x, 2 nhân 2 là 4x. Như vậy số 3 trừ 3 đạo hàm hết bằng 0. Đây mình rút x ra, còn lại 4x bình. Đây mình rút số 4 luôn các em, 4x luôn, còn lại x bình cộng cho 1. Ta thấy x bình là số lớn hơn hoặc bằng 0 thì nguyên cái này nó sẽ lớn hơn 0. Thì như vậy nếu mà y phẩy bằng 0 thì chỉ ra x nó chỉ bằng 0 mà thôi. Đó. Rồi, bây giờ ta lập bảng biến thiên. Đúng ra mình tìm giới hạn đây các em. Khi x dần đến nè, x dần đến trừ vô cùng này, đây mũ 4 cho nên y nó cũng dần đến vô cùng, đúng không? Rồi x dần đến cộng vô cùng thì mũ 4 thì y nó cũng dần đến cộng vô cùng. Đó. Rồi bây giờ bảng biến thiên. Đây sẽ là giá trị x. X vì nó đi từ trừ vô cùng đến cộng vô cùng, cho nên đây là trừ vô cùng. Và khi y phẩy bằng 0 thì x bằng 0, cho nên mình điền số 0 vào đây. Rồi mình có y phẩy đây, mình có y đây. X bằng 0 thì y phẩy bằng 0, và đây cũng là nghiệm đơn. Mình thấy dấu của y phẩy là dấu ở phía trước đây này là dấu dương, thì bên đây nó cũng là dấu dương, và đảo qua đây là dấu âm. Dấu âm thì y nó sẽ giảm xuống, và đây nó tăng lên. Thì có phải là cộng vô cùng giảm xuống không? Cộng vô cùng này, cộng vô cùng này. X bằng trừ vô cùng thì y bằng cộng vô cùng này, giảm xuống, và đang tăng lên đây là tăng lên cộng vô cùng. Đó. Thì khi x bằng 0 thì y nó sẽ bằng mấy đây? Khi x bằng 0 bằng thế vào đây là x mũ 4 bằng 0 này, 2x mũ 2 bằng 0 này, còn lại là trừ 3 này. Khi nó đi xuống rồi đi lên, như vậy cái đáy này người ta gọi là cực tiểu. Như vậy mình kết luận là hàm số đạt cực tiểu tại x bằng 0 và y cực tiểu là bằng âm 3. Xong bài 1B xong. Bài 1B. Bài 1C, hãy tìm điểm cực trị của hàm số y bằng x cộng 1 trên x. Đây là hàm số có cái mẫu, trên cái mẫu phải khác 0, cho nên tập xác định D sẽ bằng R trừ đi phần tử 0. Đó. Và bây giờ ta là tính đạo hàm. Y phẩy sẽ bằng x mà đạo hàm thì ra 1. 1 trên x đạo hàm thì mình đã học có công thức rồi, là 1 trên x bình. Này là u phách v này, u phách là bằng 0, v cho nên bằng 0 này, trừ v phách u, trừ v phách là trừ 1 nè, trên v bình này. Đó. Như vậy ta quy đồng đi, nó sẽ bằng quy đồng x bình lên. Đó. Rồi y phẩy bằng 0 thì tương đương với x bình trừ 1 bằng 0. Đây là phương trình này, mình sẽ bằng 1, nhưng mà x sẽ bằng cộng trừ 1. Đúng không? Bằng 1 và x bằng 1. Rồi. Ta cần tìm giới hạn hay không? Ta cần tìm giới hạn thì khi x mà dần đến vô cùng thì y dần đến mấy? Vậy khi x mà dần đến vô cùng thì chỗ 1 trên vô cùng này là dần đến 0, và nó sẽ dần đến vô cùng. Nhưng mà nó sẽ dần đến âm vô cùng hay vô cùng thì mình dựa cho cái bảng biến thiên này mình sẽ biết. Mình cần cái bảng biến thiên ra các em. Như vậy mình thấy đây là x này, đây là y phẩy này, đây là y này. Mình thấy D là bằng R, R là trừ vô cùng đến cộng vô cùng, nhưng mà trừ đi số 0, tức là số 0 đây thì chỗ này là nó không xác định nè. Nó không xác định, mình gạch thay gạch như vậy. Thì mình có một nghiệm là khi y phẩy bằng 0 thì có nghiệm 1 trừ 1, trừ 1 và mỗi nghiệm bằng 1. Thì tại đây nó sẽ làm cho y phẩy bằng 0. Vì khi y phẩy bằng 0, mình dấu của y phẩy là đây, dấu dương này,
mẫu thì dương rồi, dương thì phía bên này nó sẽ dương, và qua đây nó sẽ đảo chiều âm. Mà đây nó không có đảo chiều đâu nha, chỗ này là cái điểm giới gián đoạn này, không phải đâu nè, cho nên nó vẫn là âm này, là nó âm từ -1 đến 1 nè. Qua cái nghiệm nó mới đảo chiều. Đây chỗ này nó chưa có đảo chiều đâu, qua đây nó mới đảo chiều đó. Rồi thì khi y phải lớn bằng dương thì y nó đi lên, đi xuống, đi xuống, đi lên. Đây mình giờ phát hiện này, trừ vô cùng thì nó sẽ là trừ vô cùng này, thấy không? Đi lên đây là lên là cộng vô cùng này. Đó. Chỗ đây là giảm xuống là trừ vô cùng này, chỗ này là cộng vô cùng. Đó, mình không sẽ làm giới hạn, mình cũng biết được là đó là bởi vì khí bằng không thì nó sẽ chia không bằng vô cùng, còn khí bằng vô cùng á thì chỗ này nó sẽ ra không và chỗ này vô cùng. Khí bằng không thì chỗ này nó sẽ là vô cùng, 1 chia không là vô cùng, còn chỗ này sẽ là số 0. Như vậy khí bằng 1 thì mình thấy ở đây là 1 này, 1 trên 1 là 1, như vậy là số 2. Trừ 1 thì đây là sẽ là -1, đây cũng -1 luôn, như vậy đó là -2. Rồi xong mình sẽ kết luận thôi. Vậy hàm số đa cực đại tại x bằng -1 và y cực đại bằng -2. Bởi vì là cực đại nó đi lên đi xuống này, chưa? Cực đại đây, còn đi xuống đi lên là dưới đây là cực tiểu. Hàm số đa cực tiểu tại x bằng 1, y cực tiểu bằng 1. Như vậy bài số 1C xong, đã xong. Câu 1D là tìm điểm cực trị của hàm số y bằng x mũ 3 nhân cho 1 trừ x mũ 2. Thì đây là hàm số đa thức, cho nên là tập xác định là D bằng R. Rồi bây giờ ta đi tìm đạo hàm nè. Y phẩy, đây là U nhân V, cho nên U phẩy V. U phẩy là 3x mũ 3, đạo hàm là 3x bình 1 trừ x. V phẩy U cộng cho V phẩy U. U là x mũ 3 là đúng không? Đây là U bình thì đạo hàm nó sẽ ra là 2U. Rồi nhân cho U đạo hàm. Đó. Nó sẽ bằng 3x bình 1 trừ x tất cả bình. Đây đạo hàm là nó ra 1 đạo hàm bằng 0 trừ x đạo hàm bằng -1, như vậy nó sẽ ra trừ đây. Trừ 2x mũ 3 nhân cho 1 trừ x. Rồi. Như vậy mình sẽ đặt cái x mũ 2 và 1 trừ x ra ngoài. X mũ 2 và 1 trừ x ra ngoài. X mũ 2. Như vậy đây nó sẽ còn x mũ 2 và 1 trừ x ra ngoài. X mũ 2 hết, 1 trừ x ra ngoài là còn lại 1 trừ x, 3 1 trừ x. Đây x mũ 2 1 trừ x ra ngoài còn lại số 2 trừ 2. Mình rút x mũ 2 là còn lại đây là 2x á. 1 trừ x đưa ra ngoài rồi. 1 trừ x mũ 1 trừ x và x mũ 3 2 đưa ra ngoài, 1 trừ x còn lại 1 trừ x này. Rồi sẽ bằng x mũ 2 1 trừ x. Cho nên là 3 trừ 3x trừ 2x. Như vậy là 3 trừ 5x. Đó. Bây giờ y phẩy bằng 0 nè. Y phẩy bằng 0 thì tương đương với nguyên cái cụm này bằng 0. Nguyên cái cụm này bằng 0 thì tương đương với x bình này bằng 0 nè. 1 trừ x bằng 0. 3 trừ 5x là bằng 0. Như vậy tương đương với x bình bằng 0 là x bằng 0. X bằng 0 mà đây là x nhân x, tức là 2 cái x, tức là đây là nghiệm kép. Đây là x sẽ bằng 1, nghiệm đơn. Đây là x sẽ bằng 3/5. Đây cũng đơn luôn. Tại sao mình tìm đơn và tìm kép? Nghiệm kép là nó sẽ không đổi dấu, y phẩy nó không đổi dấu qua cái nghiệm đó. Còn nghiệm đơn thì nó lại đổi dấu qua cái nghiệm đó. Nhớ nha, đó. Cho nên ta mới đi tìm nghiệm đơn và nghiệm kép. Rồi như vậy ta có bảng biến thiên. Rồi như vậy ta có x nè.
tập xác định là D là bằng R, cho nên đi từ trừ vô cùng đến cộng vô cùng. Giữa trừ vô cùng và cộng vô cùng ta có các giá trị là 0, 3/5 nhỏ hơn 1, cho nên 0 rồi đến 3/5 rồi đến 1. Rồi như vậy đây các giá trị này sẽ làm cho y phẩy bằng 0, 0, 0. Ở đây là y. Thì mình thấy y phẩy đây là nó đang là A của nó là đang là đây là dương nè, đây là âm nè, đây là âm nè, âm nhân âm là dương nè, như vậy nhân dương là cuối cùng là nó ra dương nè. Như vậy đây là dương. Nghiệm 1 là nghiệm đơn thì qua nghiệm đơn đổi dấu. 3/5 là nghiệm đơn nên qua đổi dấu. Nhưng khi đến số 0 thì nó là nghiệm kép cho nên nó không đổi dấu, nó vẫn là dương. Đó. Như vậy hàm số nó sẽ tăng lên. Rồi nó lại tăng lên. Rồi nó lại xuống. Rồi lại tăng. Như vậy khi x bằng 0 thì mình thế vào thì nó lại vẫn bằng 0. Cho nên thực ra cái số chỗ này cũng không cần tính. Rồi 3/5. 3/5 thì nãy giống như thầy á, bấm cái hàm số này alpha x mũ 3 rồi nhân cho 1 trừ x rồi đóng lại bình phương lên. Thì ta show cho cái số 3/5. Nó ra cái số là 108 trên 3125. 108 trên 3125. Và khi x bằng 1 thì thế vô đây là 1 trừ 1 là bằng 0, nhân vô nó cũng bằng 0. Rồi như vậy mình thấy hàm số đạt cực đại tại chỗ này. Và nó đạt cực tiểu tại chỗ đây. Và mình kết luận là xong thôi. Vậy hàm số đạt cực đại tại x bằng 3/5, y cực đại là bằng 108 trên 3125. Hàm số đạt cực tiểu tại x bằng 1 và y cực tiểu là bằng 0. Như vậy câu 1D mình đã xong và bài 1 mình cũng xong. Câu 1 ta còn một câu của E nữa các em. 1E. Tìm điểm cực trị của hàm số y bằng căn của x bình trừ x cộng 1. Thì đây là một hàm số căn thức. Hàm số căn thức thì trong căn nó phải là không âm. Hàm số phân thức thì cái mẫu phải khác không. Mà hàm số căn thức thì trong căn thức nó phải không được âm. Như vậy mình sẽ có gì? Hàm số xác định khi nè x trừ x cộng 1 là lớn bằng 0. Nhưng mà thực tế cái này là lớn bằng 0 thiệt, bởi vì đây là delta là b bình trừ 4ac nhỏ hơn 0. Cho nên này y, cho nên nó luôn luôn cùng dấu a nó lớn hơn 0. Như vậy hàm số này thì đã lớn hơn 0 rồi. Cái này thỏa nè. Với một x. Như vậy mình suy ra được là D là bằng R. Bước thứ hai là bước đạo hàm. Đạo hàm của căn là bằng gì? Đạo hàm của căn u là 1 trên 2 căn u. 2 căn u là căn cái này nè. X bình phương trừ x. Rồi nhân cho u bình. U đạo hàm. Đạo hàm lên. Rồi, như vậy nó sẽ bằng x bình mà đạo hàm là ra 2x trừ x đạo hàm nó trừ 1. Và số 1 đạo hàm bằng 0 trên 2 căn. Rồi y phẩy bằng 0 thì tương đương với cái tử này bằng 0. Cái tử này bằng 0 với nghĩa là x sẽ bằng 1/2. 2x trừ 1 bằng 0, x sẽ bằng 1/2. Rồi mình sẽ lập bảng xét dấu, bảng biến thiên. Và đây sẽ là x. Nó đi từ, nó bằng R cho nên nó đi từ trừ vô cùng đến cộng vô cùng. Y phẩy bằng 0 khi x bằng 1/2 cho nên 1/2 đưa vô cho đây. Dấu của cái y phẩy là số 2 như dương, bên này dương. Đây là nghiệm đơn chuyển qua đây là mang dấu trừ.
trừ thì y của mình đang là đi xuống và đây là đi lên. Khi x bằng trừ vô cùng thì mình tìm giới hạn là mình tìm ngay cái x mũ lớn nhất này. X mũ lớn nhất này là trừ vô cùng, bình phương là cũng là cộng vô cùng căn ra thì nó cũng cộng vô cùng. Tương tự cộng vô cùng thì đây cũng vô cùng thì mình căn ra là cũng cộng vô cùng. Khi x bằng 1/2 thì ta show hoặc là tính nhẩm đây được là đây là 1/4 nè, trừ 1/2 nè. 1 trừ 1/2 là còn 1/2, 1/2 cộng 1/4 là ra là 3/4. 3/4 mà căn ra như vậy là ra căn 3/2. Đó. Như vậy từ cái bảng viết thiên này mình nhìn vào hàm số nó đi xuống rồi đi lên, như vậy cái đáy nó ngay chỗ đây. Đáy ngay chỗ đây thì gọi là hàm số đạt cực tiểu. Hàm số đạt cực tiểu tại x bằng 1/2 và y cực tiểu bằng căn 3/2. Như vậy cái bài số 1 mình đã làm xong các em. Bây giờ mình sẽ qua bài số 2. Bài số 2 là áp dụng quy tắc 2 tìm các điểm cực trị của hàm số. Bài A là y bằng x mũ 4 trừ 2x bình cộng 1. Quy tắc 2 là quy tắc như thế nào các em? Quy tắc 2 là quy tắc mình tìm y phẩy, tức là tìm y đạo hàm cấp 2 á. Y đạo hàm cấp 2 có nghĩa là mình đạo hàm một lần rồi mình lấy cái y phẩy mình đạo hàm lần nữa, rồi mình tìm nghiệm của y phẩy. Khi có nghiệm của y phẩy xong rồi mình thế vào y phẩy. Nếu y phẩy nó lớn hơn không á thì hàm số đạt cực tiểu, và y phẩy nhỏ hơn không thì hàm số đạt cực đại. Thì mình làm nè. Bài đây là hàm số đa thức thì D là bằng R. Bây giờ mình đạo hàm cấp 1 nè, y phẩy nè. X mũ 4 đạo hàm là bằng 4x mũ 3. X mũ 2 là 2x, 2 nhân trừ 2 là trừ 4x. Như vậy đây thì nó bằng là 4x mũ 3 trừ 4x. Còn số 1 đạo hàm bằng 0 sẽ bằng 4x x bình trừ đi 1. Y phẩy bằng 0 thì tương đương với thứ nhất là x bằng 0 nè, 4x bằng 0 x bằng 0, x bình trừ 1 bằng 0 có x bằng 1 và x bằng trừ 1. Bây giờ ta đi tìm đạo hàm cấp 2. Y phẩy. Y phẩy chính là lấy y phẩy đạo hàm một lần nữa, đạo hàm lần nữa thì cho nên sẽ là 3x bình 3 nhân 4 là 12. Đây đạo hàm là trừ 4. Rồi bây giờ mình từ thế từng cái giá trị vào. Thế này. Y phẩy của 0 là chỗ đây mình thế vô đây là bằng 0. 12 nhân 0 trừ 4 bằng trừ 4, nhỏ hơn 0. Như vậy mình kết luận là hàm số đạt cực đại tại x bằng 0. Tiếp tục y phẩy của 1 sẽ bằng 12 nhân 1 bình trừ 4. 12 trừ 4 bằng 8, lớn hơn 0. Vậy suy ra hàm số đạt cực tiểu tại x bằng 1. Y phẩy của trừ 1 nhân trừ 1 bình. Chỗ trừ 1 bình này bình phương cũng bằng 1, 1 nhân 12 là 12, 12 trừ 4 bằng 8. Như vậy cũng hàm số đạt cực tiểu tại bằng âm 1. Và mình thấy y cực đại là bao nhiêu? Y cực đại sẽ bằng mấy đây, mình thấy dưới đây 0 sẽ ra số 1 này. Y cực tiểu này là bằng bao nhiêu này? Số 1 mình thấy vô đây là 1 cộng 1 là 2, 2 trừ 2 là bằng hết, là bằng 0. Đây cũng vậy luôn. Câu B, 2B, y bằng sin 2x trừ x. Thì đây là cũng là hàm sin. Cho nên tập xác định là với mọi R cho nên D bằng R. Nó tìm đạo hàm. Y phẩy sẽ bằng sin lấy đạo hàm bằng cos. Rồi 2x lấy đạo hàm là 2, như vậy chỗ này là 2 cos 2x. X lấy đạo hàm bằng 1, đây là trừ 1. Y phẩy bằng 0 tương đương với lại 2 cos 2x bằng trừ 1 bằng 0, tức là cos 2x sẽ bằng 1/2.
cos 2x bằng 1/2 thì 2x sẽ bằng 1/2 thì là pi chia 3 và x sẽ bằng cộng trừ pi chia 3 cộng k2 pi thì x sẽ bằng cộng trừ pi chia 6 cộng k pi. Rồi bây giờ tôi tìm đi y phẩy phẩy, tức là đạo hàm cấp 2. Y phẩy phẩy là lấy y phẩy đạo hàm một lần nữa, cos thì lại đạo hàm bằng trừ sin, ấy đạo hàm bằng 2 như vậy bằng trừ 4 sin 2x. Số 1 này trừ 1 là đạo hàm bằng 0. Như vậy mình thấy sin của pi chia 6 nhân 2 là pi chia 3 thì nó dương, mà nó dấu âm thì nó âm, như người ta có nè. Y phẩy phẩy của pi chia 6, pi chia 6 ta lấy phần dương cộng k pi sẽ bằng trừ 4 sin, đây là pi chia 3 cộng k2 pi. Sin của pi chia 3 cộng k2 pi là bằng căn 3 chia 2, là bằng trừ 4 căn 3 chia 2. Cái đây là căn 3 chia 2 nè. Sin pi chia 3 là bằng căn 3 chia 2. Nên là thì ta trừ 2 căn 3. Nhỏ hơn 0. Nhỏ hơn 0 nên hàm số đạt cực đại. Hàm số đạt cực đại tại x bằng pi chia 6 cộng k pi, và y cực đại sẽ bằng, mình thế vào đây các em, là bằng sin của pi trên 3 cộng k2 pi rồi cộng trừ cho pi chia 6 rồi trừ cho k pi. Đó. Rồi sin của pi chia 3 thì bằng căn 3 chia 2 rồi trừ pi chia 6 trừ k pi rồi k thuộc z. Đó. Rồi y phẩy phẩy của pi chia trừ pi chia 6 cộng k pi sẽ bằng trừ 4, đây này, trừ 4 này, sin nhân 2 lên thì nó là pi chia 3 cộng k2 pi. Đây thì nó ngược lại thôi, nó mang dấu âm thôi, nó mang dấu âm thì nó sẽ bằng trừ 4 nhân âm căn là nó bằng 2 căn 3, lớn hơn 0. Nó lớn hơn 0 cho nên hàm số đạt cực tiểu. Đấy. Hàm số đạt cực tiểu tại x bằng trừ pi chia 6 cộng k pi, và y cực tiểu bằng sin của pi trừ pi chia 3 cộng k2 pi rồi trừ cho này thành cộng pi trên 6 rồi trừ k pi. Sin của cái này thì là bằng trừ căn 3 trên 2 cộng pi chia 6 trừ k pi, k thuộc z. Như vậy các em thông tin thân mến, vì clip này nó dài quá cho nên đến đây mình tạm ngưng các em, rồi mình sẽ làm tiếp trong clip sau. Xin chào tạm biệt các em.